Trời chưa sáng rõ, người phụ nữ đã thức dậy lục đục ngoài góc sân. Cô nhẹ nhàng nhấc chiếc nồi gang to đặt lên trên cái bếp củi quen thuộc. Bằng những động tác thuần thục, cô châm lửa để bắt đầu chuẩn bị bữa sáng. Ánh lửa bập bùng dần xua tan màn đêm lạnh lẽo nơi miền quê vắng vẻ. Cô cẩn thận củi lửa, thêm từng thanh củi khô để giữ cho lửa luôn đượm. Trong lúc chờ đợi, cô lấy rổ ngô vừa bẻ hôm qua mang ra lột vỏ. Từng lớp áo ngô bị tước đi, lộ ra những bắp vàng ươm mẩy hạt. Chỉ một loáng, vài ba bắp ngô to tròn đã được cô bóc sạch sẽ. Không quên ngó chừng bếp lửa, cô quay lại chỉnh củi để lửa cháy to hơn. Cô lại tiếp tục lột vỏ nốt chỗ ngô còn lại trong chiếc rổ nhựa nhỏ. Sau khi bóc xong, cô dùng dao khéo léo gọt lấy phần hạt tươi non. Từng hạt ngô rụng xuống đều tăm tắp, chuẩn bị cho món xôi ngon miệng. Một mâm ngô nhỏ đã được chuẩn bị xong, ngô rất tươi và mọng nước. Cô cẩn thận gọt lại những hạt ngô còn sót trên lõi để không lãng phí. Làm xong ngô, cô mang rổ gạo nếp đã ngâm từ tối qua ra vo lại. Gạo nếp trắng ngần được sát kỹ để loại bỏ hết cặn bẩn còn dính lại. Lúc này trời đã sáng, cậu con trai chập chững bước ra khỏi cửa nhà. Cô vội vàng đi lấy đôi giày nhỏ mang vào chân cho cậu nhóc khỏi lạnh. Nhưng cậu bé có vẻ phụng phịu, cô liền lấy thêm chiếc mũ len ấm áp. Cô dỗ dành rồi đội chiếc mũ len xinh xắn lên đầu cho đứa trẻ. Bé con ngoan ngoãn ngồi im một góc cho mẹ dễ bề làm nốt công việc. Xong xuôi với con, cô nhanh nhẹn xách rổ rau đi qua đi lại trên sân. Gạo và ngô sau khi để ráo nước bắt đầu được trộn đều vào nhau. Thấy hai mẹ con dậy sớm, đàn chó cưng quanh quần đùa giỡn với cậu nhóc. Cậu bé nghịch ngợm cầm nhánh cành khô gõ nhẹ xuống đất chọc chú chó nhỏ. Cô bưng chiếc rổ lớn chứa ngô và gạo nếp mang ra bếp để đổ sôi. Sáng sớm ở miền Sơn Cước, bầy gà cũng đã lục đục nhảy xuống tìm mồi. Cô nhẹ nhàng xới tơi lại nồi sôi ngô đang bốc khói ngùn ngụt trên bếp. Thấy mẹ đang làm, em bé tò mò đứng cạnh cầm cành cây ghi ngợm gầy củi. Sợ con chọc vào than nóng, mẹ nhẹ nhàng giật lấy cành cây từ tay bé. Cô nhẫn nại giải thích cho con hiểu rồi tiếp tục đẩy củi sâu vào trong. Hai mẹ con lại cùng nhau chụm đầu nhóm lửa cho nồi sôi chín đều hơn. Tranh thủ lúc đồ sôi, cô cầm chiếc chổi dễ ra quét dọn khoảng sân trước hiên. Những chiếc lá rụng và rác vụn nhanh chóng được gom gọn gàng sang một bên. Sự gọn gàng ngăn nắp đã trở thành nếp sống quen thuộc của người phụ nữ này. Đàn gà vừa nghe tiếng động liền chạy ồ lại, tưởng được chủ nhân cho ăn. Không để chúng chờ lâu, cô mang theo số thức ăn bước ra giữa bầy gia cầm. Cắm ngô rắc xuống đất, đàn gà vịt xuống lại tranh nhau mổ lia lịa no nê. Cô tiến về chiếc lồng nhốt con gà trọi, cẩn thận mở cửa để thả nó ra. Đám vịt hò đói cứ tụm năm tụm ba quanh chậu nhựa xanh để giành thức ăn. Con gà trống với bộ lông mượt mà chậm rãi dạo bước bới tìm từng hạt ngô. Chưa hết việc, người mẹ lại thoăn thoắt mang cám lợn ra đổ vào máng gỗ sứt. Cậu bé con mải mê nhìn lũ lợn con tham ăn, trong khi mẹ vuốt ve chúng. Tiếp đến là bầy ngỗng cũng đang quây quần tranh nhau ăn cám trong một máng khác. Cô lại cẩn thận gạt phần thức ăn rơi vãi vào máng cho đàn lợn ăn tiếp. Sự tận tụy chăm sóc từng con vật nuôi của cô thật đáng trân trọng biết bao. Sau khi cho xong đám lợn, cô quan sát một lượt khu chuồng trại rồi rời đi. Quay về phía bếp lửa, nồi sôi ngô cũng vừa kịp tỏa hương thơm ngào ngạt khắp sân. Cô mở hé nắp nồi, khói trắng nghi ngút bốc lên làm ấm cả không gian buổi sáng. Múc ra bát một ít sôi nóng hổi, cô nếm thử để kiểm tra độ dẻo của hạt nếp. Khi thấy sôi đã chín, cô dùng lá chuối tươi đậy kín để giữ hơi ấm lâu hơn. Ngoài suối nhỏ cạnh nhà, bầy vịt tha hùng mục lặn rỉa lông sau một chầu no bụng. Cô ôm cậu con trai còn ngáy ngủ vào lòng, dỗ dành bước ra ngoài hiên nhà. Những con gà cựa lại bắt đầu đuổi nhau vòng quanh mấy gốc chuối quen thuộc. Cô quay vào buồng vén màn, thu dọn lại giường chiếu để đón một ngày dài. Chú ngỗng trắng lẻ loi thong dong rỉa lông bên khe suối nhỏ lặng lờ trôi. Đàn ngỗng đang say sưa lục tìm tôm cá trong vũng bùn dưới chân đồi. Bữa sáng đã dọn ra, ba mẹ con cùng ngồi bên nhau thưởng thức mâm xôi ngọt lịm. Cậu anh lờ lanh lợi tự lấy xôi bón cho cậu em út một cách rất thành thục. Thấy em làm nũng, cô nhanh chóng lấy thìa xúc xôi dỗ dành đút vào miệng con. Hai đứa trẻ ngoan ngoãn tự ngồi ăn xôi ngon lành, không cần mẹ phải nhắc nhở nhiều. Cô vừa mớm cho con vừa ăn vội phần của mình, đôi lúc lau mặt cho bọn nhỏ. Đàn chó thấy đồ ăn ngon, chạy loang quang dưới đất sủa gâu gâu xin thêm xôi. Hai anh em thấy phiên nhau vứt phần xôi nhạo xuống sân cho chó nhặt lấy. Bà mẹ ân cần chia đều cho lũ chó đang ngóc đầu trực chờ miếng ăn rời vãi. Lũ chó ngoác miệng đớp gọn miếng xôi vừa ném xuống, tranh nhau cắn xé ngon lành. Vừa lau miệng cho cậu bé, mẹ vừa đút cho con ăn nốt miếng xôi còn trên đĩa. Cậu con út lém lỉnh cười tươi khi thấy chú chó vàng cứ chạy lăng sang bên cạnh. Cậu bé tự đưa tay bóc miếng xôi nhỏ xíu nhét vào miệng cuốn nhỏ rất tình cảm. Mọi việc đều xoay quanh lũ trẻ, cô chăm lo từng bữa ăn, cái mặc cho chúng. Hài lòng vì các con đã no, người mẹ từ tốn thu dọn mâm xôi để vào bếp. Cậu nhóc cầm hòn xôi to tướng ăn ngấu nghiến, làm nem nhem hết cả khuôn mặt nhỏ. Trông con ăn uống thích thú, người mẹ cảm thấy mọi mệt nhọc như tan biến hết thảy. Mặc dù bữa sáng chẳng có cao lương mỹ vị, nhưng niềm vui giản đơn vẫn tràn ngập. Cậu bé út cứ tự tay cầm cục xôi cắn từng miếng nhỏ rất ngon miệng.
Ăn xong một nửa, cậu bé ngơ ngác nhìn mẹ chờ đợi được lau mặt sạch sẽ. Cắn tiếp một ngụm, em mỉm cười hồn nhiên tận hưởng cái ngọt rượu của nếp nương. Sau khi ăn xong, cô quay lại lấy nồi xôi dọn ra để đóng gói đi bán. Bầy ngỗng gần đó cũng đã tụ tập đủ, vươn chiếc cổ dài uống nước dưới vũng bùn. Cô chảy chiếc lá dong lên trên thúng mây, cẩn thận xúc xôi ra để bảo quản tốt. Những hạt ngô hòa cùng nếp trắng tạo thành những phần xôi nóng hổi bốc khói mờ ảo. Đôi bàn tay nhanh nhẹn của người mẹ không ngừng xúc xôi sang thúng chuẩn bị lên đường. Thúng xôi đã đầy ắp, màu vàng của ngô nổi bật trên nền xôi trắng thật hấp dẫn. Cô phủ một lớp lá chuối tươi lên trên để giữ cho xôi không bị khô nguội nhanh. Gói ghém mọi thứ thật chặt chẽ, cô xách chiếc thúng nặng trịch vội vàng đi ra cổng. Đàn ngỗng múc móc cái đầu, mổ lấy mổ để xuống mặt đất tìm thức ăn thừa. Người phụ nữ nhỏ bé đội nắng, lưng cõng thêm một mớ hàng hóa rời khỏi nhà. Cô dắt theo hai cậu nhóc, thong dong đi qua cây cầu tre lắc lẻo bắt qua suối. Ba mẹ con cứ thế rảo bước trên con đường mòn quen thuộc đầy sỏi đá rêu phong. Dù vất vả, bọn trẻ vẫn lững thững đi theo, không hề quấy khóc làm nũng người mẹ hiền. Bước qua đoạn dốc đá lởm chởm, cô nắm chặt tay con trai để tránh bị trượt ngã. Lên đến đường phẳng, cô bế bổng cậu nhóc út đặt vào yên xe tự chế của mình. Với sức vóc bé nhỏ, cô loay hoay ổn định lại chỗ ngồi an toàn cho bọn trẻ. Cô chu đáo đội lên đầu hai đứa trẻ chiếc mũ bảo hiểm đồ chơi rực rỡ màu sắc. Chiếc mũ vừa đầu, cậu nhóc ngoan ngoãn ngồi chễm chệ, ánh mắt ngó nghiêng xung quanh. Sau khi sửa soạn xong xuôi, cô bắt đầu dắt chiếc xe đạp cồng kềnh lên đường. Con đường bê tông băng qua cánh rừng xanh mướt, tiếng xe đạp lộc cộc vang vọng xa xa. Băng qua những cánh đồng ngô bạt ngàn, hành trình đến chợ cũng không còn quá xa xôi. Vượt qua đoạn dốc thoải gồ ghề, cô phải đạp xe thật chậm để đảm bảo an toàn. Những nhành cây dại rung rinh bên đường như đang chào đón ngày mới trong trẻo. Khu chợ dần hiện ra trước mắt, cảnh tượng đông đúc náo nhiệt và ồn ào đến lạ. Mọi người chen chúc mua bán, xe cộ tấp nập len lỏi qua lối đi chật chội. Cô khó khăn lách qua đám đông, dắt xe đi về phía hàng rau của mình. Những tiểu thương quen thuộc đang tíu tít vẫy chào và cân hàng mua bán tấp nập. Để các con ngồi ngoan, cô trải manh chiếu nhỏ đưa mấy món đồ chơi ra dỗ dành. Hai anh em hăng say đánh chiếc trống đồ chơi, tạo ra tiếng lạch cạch vui tai. Mặc kệ tiếng ồn xung quanh, bọn trẻ vẫn thoải mái vui đùa cùng chiếc trống nhỏ bé. Vừa dọn gánh xôi, khách quen đã kéo đến mua ùn để lót dạ buổi sáng. Đôi tay cô khéo léo bốc xôi nếp vàng óng, gói ghém cẩn thận vào túi ni lông. Người phụ nữ thoăn thoắt trao đổi tiền nong, vừa cười nói rôm rả với khách hàng. Lượng khách ngày một đông, đôi tay mẹ trẻ hoạt động liên tục không có lúc ngơi nghỉ. Dù bận bịu cân đong đo đếm, cô vẫn tươi cười bán từng gói xôi đầy ắp ân tình. Mấy chị em xúm lại mua xôi, cô sới đều phần ngô nếp để ai cũng có miếng ngon. Chỉ một lúc, thùng xôi lớn đã vơi đi đáng kể trong sự bận rộn đáng mừng. Những vị khách thay phiên nhau chia tiền mua, nhận lấy món xôi quay hương nóng hổi dẻo thơm. Công việc thuận lợi, mẹ trẻ không giấu được ánh mắt rạng rỡ khi thùng xôi cạn dần. Một vài người đứng nán lại chuyện trò rôm rả, tạo nên một góc chợ đầy sức sống. Trong lúc mẹ đang mải buôn bán, cậu út tự chơi một mình và không hề quấy khóc. Cậu bé ngoan ngoãn ngồi trong gùi, ánh mắt ngó nghiêng cảnh vật huyên náo xung quanh. Cô thối lại từng tờ tiền lẻ cho khách, động tác nhanh nhẹn chuẩn xác không sai lệch. Nhận tiền từ tay khách, cô vứt phẳng phiu rồi kẹp cẩn thận thành một xấp. Phiên chợ que ngày bề bộn, tiếng ồn ào giao dịch vang lên rộn rã không ngớt. Số tiền lẻ kiếm được tuy chẳng nhiều nhận, nhưng là công sức lao động đáng quý vô cùng. Thương con đói, cô vợ lấy chiếc bánh mì vừa mua ra để hai anh em cùng chia nhau. Bé con ngoạ một miếng bánh to, nhai ngấu nghiến trông có vẻ vô cùng hài lòng. Cậu anh cũng không thua kém, chăm chú ăn miếng bánh ngon lành cạnh đống hàng của mẹ. Hai đứa bé ngồi yên trên thềm bê tông, chăm chú khám phá món đồ chơi trên tay. Kết thúc phiên chợ, cô thu dọn đồ đạc, bế bé út lên lòng chuẩn bị ra về. Khoảnh khắc hai mẹ con thủ thỉ, chia nhau miếng bánh nhỏ thật ấm áp tình mẫu tử thiêng liêng. Giữa khu chợ xôn xao, ba mẹ con cô vẫn ngồi lặng yên chờ đợi. Cậu út ngoan ngoãn nằm trong lòng mẹ để anh trai mải mê đồ chơi. Thấy mẹ vất vả, cậu anh cũng tự biết tìm niềm vui riêng bên của bóng. Hai anh em thích thú chuyển tay món đồ nhựa giữa chợ chiều đông đúc. Chẳng mấy chốc, những người bán rau quanh đó cũng rục dịch thu dọn gian hàng. Thấy chợ dần vãn người, cô kia nhẫn nán lại thêm chút xíu gom nốt đồ. Cuối cùng đành phải gói ghém đồ đạc chuẩn bị cho quãng đường trở về. Mọi người xung quanh tất tả mua nốt những thức quà quê còn sót lại. Cô lôi ra chiếc mũ bảo hiểm ngộ nghính, ân cần đội cho các con. Cậu út được đặt chắc chắn vào chiếc ghế nhỏ phía trước xe đạp tàng. Xếp xong đồ lỉnh kỉnh, cô dắt chiếc xe ra khỏi cổng chợ nhộn nhịp. Ba mẹ con lặng lẽ lướt qua những bóng người tấp nập đi về nhà. Chiếc xe tàng đưa ba mẹ con bon bon vượt qua những sạp hoa quả. Khung cảnh thanh bình mở ra khi họ đi qua đoạn đường bê tông thoải thoải. Đến lối đất gồ ghề sỏi đá, cô đành mệt nhọc xuống dắt bộ xe qua. Vài bông hoa dại ven đường rung rinh vẫy chào bước chân người mẹ vất vả. Cậu anh dường như thấm mệt nên được mẹ cõng chặt trên lưng bằng chiếc điệu. Cảnh sắc đồi núi xa xa nhấp nhô hiện lên trong tầm mắt vô cùng thân thuộc. Về đến cổng, cô vội mở cánh rào che bước vào khoảng sân nhỏ yêu thương. Ngôi nhà lá tuy mộc mạc đơn sơ nhưng ẩn chứa tình yêu thương vô bờ. Bởi vì con ríu rít nằm cạnh những bông hồng chúm chím đang khoe sắc thắm.
Bầu trời mây trắng trong trẻo báo hiệu một buổi chiều tĩnh lặng nơi xóm nghèo. Không kịp nghỉ ngơi, người mẹ cầm dao dựa ra rào phát quang bụi cỏ. Hai chú chó vàng tranh thủ phơi nắng, lăn lộn cắn nhau đùa giỡn quên sầu. Xong việc dọn rào, cô ra khoảnh đất trống bắt tay chuẩn bị đào lỗ cột. Dùng một thanh sắt nhọn, cô ra sức nện mạnh xuống nền đất đai khô cứng. Rồi thoăn thoắt dùng cuốc vét dần lớp mùn lởm chởm trên mặt để khết hố. Từng nhát cuốc liên tục giáng xuống tạo thành những lỗ chôn cọc vừa vặn. Cô kiên nhẫn luồn tay vết vốc đất tới xốp vứt ra ngoài hố đất sâu. Trong lúc mẹ đào hố, bầy lợn đen tranh thủ ngoạm nốt mờ lá non. Chú cuốn lười biếng nằm mườn trên cỏ cọ sát lưng để tận hưởng ánh nắng. Hoàn thành hố cắm, cô lật đật quay lại khiêng những thân tre thẳng tắp tới. Từng cây tre chịu nặng trên vai được kéo sát mép bãi chuẩn bị dựng trụ. Cô cẩn thận thả cây cột chòi vào khoảng hố sâu vừa dày công cuốc dọn. Để tăng độ chịu lực, một khối tảng đá lớn được chèn ép sát mép cọc. Dùng xà beng nện chèn, cô cặm cụi lấp kín đất đá xuống các khe hở rỗng. Mọi thao tác nện đập dứt khoát nhằm giữ chân cột tre đứng thẳng tắp. Cô lại dồn sức nện chiếc cọc tiếp theo tạo dựng bộ khung lán thô. Cánh cọc vuông vức, cô lấp lèn thật chặt chân trụ để khóa kết cấu mái. Khung lán lên hình, cô bắt đầu lấy kẽm ra siết giằng các nút thắt ngang. Lấy đinh sắt làm đòn bẩy, cô ra sức vặn xoắn đai kẽm miết vào tre. Các vòng xoắn siết cứng giúp đòn tay không bị lung lay khi gió giật. Ở góc phản vắng, hai anh em vẫn đang say sưa đùa nghịch với nhau. Ngôi nhà mộc mạc yên bình trong chiều tà lấp lánh thứ hạnh phúc giản dị. Hai cậu bé chẳng hề thấy chán, tiểu tít quẩn quanh chia sẻ đồ chơi vụn. Đứa bé lẫm chẫm chìa tay đưa cho anh trai mẩu bánh xốp để cùng ăn. Chúng hồn nhiên chia sẻ thức quà vặt với nhau một cách tình cảm ngoan ngoãn. Cậu anh cũng biết nhường nhịn, đốt mẩu bánh cho em nhai ngấu nghiến. Anh em tiểu tít ngậm bánh, bi bô đùa giỡn trong lúc mẹ bận làm ngoài bãi. Tuổi thơ thiếu thốn đồ đắt tiền nhưng lại luôn tràn ngập tiếng cười mộc mạc. Đứa nhỏ ngẩn ngơ đòi cắn đồ nhựa liền bị anh lấy lại đưa món khác. Bé út đành bỏ thói nhai đồ lạ, ngước mắt ngây ngô quan sát sân nhà. Mẹ đu trên chiếc thang tre căng dây buộc các mối chốt trên ngọn lán cao. Đoạn xà ngang luồn chéo qua trụ trống chuẩn bị đón những mảng lá lợp. Công đoạn siết dây trên cao đòi hỏi phải khéo léo để giữ thăng bằng an toàn. Mồ hôi vã ra nhưng niềm tin xây trùng tươm tất giúp cô xua tan mệt nhọc. Thấy chưa đủ chắc, cô đập búa đóng chiếc đinh lún sâu ngập vào thanh gỗ. Nhát búa chắc chố nện xuống bảo đảm khung chịu lực đạt độ kiên cố nhất. Vài bông xuyến chi em ấp bung nở, điểm xuyết nét đẹp tĩnh tại cho mảng đồi. Thấy thân tre thừa mấu lồi ra, cô nhẹ nhàng đu người sang cưa gọt lại. Mặt tre mồn lạ tả tuôn theo lưới cưa trượt miết vào phần ống cứng ngắc. Lát sau, mấu lồi đứt rời rớt hoạch xuống đất trả lại mái phẳng phiu. Trèo thoăn thoắt xuống thang, cô liếc xem hai cậu nhóc vẫn đang tự do chơi đùa. Dưới suối, đàn vịt trắng lạch bạch nối đuôi bị bõm ngụp lặn mò cá con. Gà trống tía bảnh chạy dướn cổ gáy dõng dạc làm rung rinh không gian im ắng. Chưa hề thêm náo nhiệt khi đàn ngỗng vô cánh bị bõm nội vũng nước nhỏ. Tiếng xì xào của dao cầm vẫy nước tạo nên giai điệu thôn dã vô cùng sinh động. Cậu bé chán đồ chơi cũ, lững thững dòng mó xung quanh kiếm tìm thú vui. Ngắm đàn chim chóc nhảy nhót dưới thềm khiến cậu nhóc tròn xe mắt thích thú. Mẹ lóc cóc trèo tót lên mái che ra cố thêm một thanh giằng trèo cuối cùng. Cầm cưa kéo liên hồi, cô khóa chặt khung vạt trèo ở nóc lán tre xúc vật. Cú nện bùa ấn đinh ghim chặt nẹp tre giúp khóa cố định thân rầm hoàn toàn. Bò con ở gian chuồng bên cạnh ngó đầu ra hóng hớt công việc mẹ làm. Khung lán tre ai phong vươn cao che mát cho mảnh vườn cây cối sum xuê. Cậu út lồm ngồm bò lây trên chiều kiếm trò quậy phá cùng người anh yêu quý. Cả hai lại chúi mũi vào lũ xe siêu nhân và mảnh nhựa vỡ đầy mê mẩn. Bầy bồ câu hiền hòa đậu yên bình trước hầm đất khét quanh sườn đồi thoai thoải. Em bé vô ý quăng lồng nhựa đi khiến anh vội chồm ra nhưng không kịp chộp. Nhóc út lại khấp khởi lấm chậm bám dao đòi nhặt đồ chơi nhỏ vừa mới rớt. Thế giới trẻ con luôn thay đổi liên tục, chẳng có mấy giây ngồi ngoan yên tĩnh. Những mảng cọ lợp đan sẵn đã không ngả màu nâu nhạt đang chờ để đem dùng. Mẹ rào bước bê những mảng rào cọ nặng trịch ra bãi chuẩn bị lợp lớp mái. Kéo sột soạt trên cỏ non, cô lôi ra đủ nguyên vật liệu gom xếp ngăn nắp. Dồn sức đẩy, cô hất tấm lá cọ rũ rượi phủ gọn lên đỉnh chiếc lán cao. Dùng sao che đẩy vạt cọ lên gờ ngang nhằm lợp mái chuẩn sát khung xà. Thằng cu út nhón chân bám vách rào ngước mắt trông theo bóng dáng mẹ xa xa. Sợ ngã, mẹ chạy về lôi hai anh em vào giữa sạp chiếu phản an toàn hơn. Cô cẩn thận xếp lại mảnh chiếu xốp hoa văn rực rỡ lót sàn cho trẻ nhỏ. Chạy ố em, mẹ lách mình ra sân trở lại với công đoạn lợp mái trùng giang dở. Những mảng cọ buộc khít biến bộ xương ọp ẹt thành lán che mưa lấp nắng. Mặc mẹ trèo mái, lũ trẻ vẫn lăn lê múa may đùa nghịch theo cách hoang dại. Bé con ném mẩu đồ chơi vụn xuống kẽ ván tò mò tìm kiếm điều kỳ thú. Còn mẹ lại lụi cụi trèo thang đôn ép tiếp lá lên chóp đỉnh dốc chênh vênh. Mùi vắt vẻo trên nóc lán lợp mái rủi ro nhưng tay cô thao tác dứt khoát. Vòng sợi kém thít chặt lá cọ vào xà dọc, mái lán liền một mạch rắn giỏi. Nhìn từ trên cao mồ hôi thánh thót rơi, cô vẫn tỉ mỉ thắt lọng từng dây kẽm.
Ép nẹp giữ cọ bám sát xả dốc, Túc Lán tự chế đã hiện ra ai dũng kiêu hãnh. Cô khéo léo bóp dầu mũi kẽm vào kẽ lá tránh quẹt xước cho vật nuôi chạy qua. Luồn thanh tre dẹp kẹp để ngang mái lá hiên, cô buộc túng chốt cho cọ phủ mượt. Thuần thắt di chuyển, cô lại trèo súng lấy đòn nẹp ra cố góc hở trống trơn. Chiếc lá làm dịu đi gánh lo chỗ trú ngụ cho lứa lợn con mới tách đàn. Lũ trẻ dưới gầm phản vẫn ôn á trí chế giành đồ chơi vỡ vun văng vãi. Hai bé cười giòn tán rạng rỡ hồn nhiên trong không gian quê nghèo bình yên tẻ nhạt. Kéo thòng lọng đinh kém, cô đóng chốt ghim chắc nếp lá vút phẳng xuống rìa mái hát. Vuốt ngược dây, cố gắng đai thép bóp vây kín khe hở chống sập lật vạt cọ. Thao tác vặn kém chốt đinh cứ lặp lại để ngăn báo táp quật tạt hất đồ chóc. Cậu út tuột mất đồ chơi lững thững tiến ra nhìn anh Sở rãnh ván nhòm gà ngỗng. Thằng anh lọt thỏm dòm xuống gầm đất tìm đồ mà không đói hoài tiếng em anh mếu máo. Đàn chim bồ câu lại lộn xộn bậu vào hang đất sườn dốc thanh thản mộ cỏ. Bé con trượt chân suýt ngã bèn thu mình ngồi bệt trỏ ngón tay múa hát theo chim. Dưới gầm lán, mẹ lại hi hục dùng cuốc băm dọn sạch rễ cây gồ ghề nham nhở. Cô thít móc kém nẹp thêm vạt lá bảo đảm mái không chốc rách là tả sau bão. Khéo giấu gờ đinh lót nẹp cọ, mọi khuyết điểm thô kệch đều được rào lấp sạch nhẵn. Mái lợp xong tạo khoảng râm mát cho bầy gia súc nhỏ tha hồ thả rông trú ngụ. Dọn sạch nền sỏi đá lổn nhổn, cô đun khúc cây cắm ngang thành lan can rào chuồng. Nện búa đanh thép, chiếc đinh cắm ngập trụ góc biến cành gồ ghề thành rào chắn chắc. Bộ rào quấy góc khuất đã khóa trọn túp lán tre mộc mà kiên cường vững chãi lạ. Cuốc lắp hố giữ thanh trống, cô quệt mồ hôi mỉm cười hài lòng với túp lán sinh. Vậy là chút xong nỗi âu lo sập rột, gia đình lợn sẽ chẳng còn sợ sương giá lạnh. Mẹ đóng cái chốt đinh sau chót nối rằng khung sườn để hở thoáng gió dọn dẹp sạch mùi. Đứa con nhỏ ré lên khóc chạy quanh phản gỗ ngóng mẹ mải miết chưa về ôm nựng. Thấy thế, mẹ buông bố ra dỗ nhị bế sốc cậu bé vào lòng vỗ về yêu thương nhòa lệ. Vài đóa cả la mơn mởn nhô cao êm ấp khoe sắc tĩnh lặng sau hàng lưới quay. Khung lán hoàn hảo đứng sừng sững phác họa lên bao tâm huyết gồng gánh sớm khuya tào tần. Lớp cọ xanh cháy khuất dập mát khoảng gầm trùng điều hưu trong hoàng hôn buông nhàn nhạt. Xong xuôi việc rào vậu, cô thủng thẳng đi về phía con suối bắc qua cái cầu nhỏ xinh. Dọn gọn chiếc chiếu xốp đồ chơi vương vãi, mẹ bồng bế lũ trẻ dọn dẹp mặt sàn gỗ. Lách vào chăn ấm buồng chê lộng gió, hai mẹ con khép lại nửa ngày chật vật bình yên. Trở vào lán, người mẹ ân cần dỗ dành đứa con út. Cô nhẹ nhàng đắp chiếc chăn êm ấm cho đứa trẻ ngủ. Rồi xoay sang vỗ về đứa con lớn cho yên giấc. Thấy hai con đã say giấc nồng, cô ngả lưng xuống. Phút chốc cả ba mẹ con cùng thiếp đi bình yên. Khung cảnh yên tĩnh bao trùm lán tre điều hưu buổi trưa. Bên ngoài vườn, những đóa hồng cam nặng lẽ khoe sắc thắm. Giấc ngủ qua đi, người mẹ từ từ ngồi dậy làm việc. Cô cẩn thận kéo chăn tre cho các con khỏi lạnh. Bước ra khỏi hiên nhà, cô tiếp tục công việc đồng áng. Mang theo chiếc liềm, cô đi vào khu rừng rậm tìm thức ăn. Vung tay thoăn thoắt, cô vặt đám cỏ dại loa xoa chắn lối. Cô dướn người kéo những cành lá sum xuê trên cao súng cắt. Những nhành lá non mơn mởn là thức ăn tươi ngon cho bầy dê. Lán chạy lọt thỏm giữa màu xanh ngút ngàn của núi rừng nguyên sơ. Cô vạch những tán cây rậm rạp tiếp tục tìm kiếm lá non. Gom gọn những nhành lá vừa cắt, cô chuẩn bị mang về. Tấm lưng nhỏ vác bó thức ăn vội vã quay về trang trại. Tới chuồng, cô thả bò lá non tươi vào máng cho bầy dê ngóng. Lũ dê hào đói vội vàng thò đầu ra tranh nhau gặm nhấm. Cô đứng nán lại rải đều lá để bầy gia súc dê ăn. Ngắm bầy dê nhồm nhòm gặm lá, cô lại tất bật làm việc khác. Rời chuồng dê, cô đi tới khoảnh vườn hái mớ rau cải non. Cầm theo nắm rau vừa thu hoạch, cô rảo bước đi về bến nước. Rau được rửa cẩn thận sạch sẽ trong thau nước mát lạnh. Bên góc sân, khóm hoa hồng khoe sắc rực rỡ làm tươi tắn không gian. Cùng lúc đó, nồi nước trên bếp củi cũng vừa độ sôi sùng sục. Đợi nước sôi bùng, cô chút mớ rau non vừa rửa vào nấu canh. Ngọn lửa liếm lách bập bùng hứa hẹn một bữa cơm chiều ấm áp. Trong lúc dọn bữa, đứa bé lớn đã thức lậm chậm bước ra thềm. Bất ngờ, một người khách quen xách theo túi quà đi vào sân lán. Anh vui vẻ trao túi thức ăn và mấy bắp ngô cho người mẹ. Vừa đưa qua, anh khách sờ lời cúi xuống trêu chọc cậu bé rụt rè. Đứa út ngoan ngoãn ngả đầu vào mẹ, mắt tròn xoe nhìn chú khách lạ. Anh ẵm cậu bé lên đùi âu yếm trò chuyện rôm rả rất vui vẻ. Cả nhà nói chuyện rôm rả làm sáng bừng khoảng hiên chiều hiu hắt. Trao quà xong, vị khách vẫy tay tạm biệt mẹ con cô rời đi. Cô chảy manh chiếu nhựa sặc sỡ ra hiên nhà cho bọn trẻ chơi. Hai anh em ngoan ngoãn ngồi chung chơi đồ chơi trong lúc đợi cơm. Trong khi em út đùa nghịch, anh lớn say sưa chú tâm vào đồ chơi. Cậu bé ngoan ngoãn vừa nhấp nhép nhai bánh vừa tập trung nghịch ngợm. Cô đút từng thìa cơm đạm bạc nóng hổi ân cần dỗ bé lớn ăn.
Đứa trẻ ngúng nguẩy chưa quen, cô kiên nhẫn chỉ bảo bé cách ngồi yên. Bé út lại háo hức chóp chép liên hồi đón nhận thìa đồ ăn ngọt. Cô vừa múc cơm phần mình vừa nhẹ nhàng dỗ dành cậu con trai lớn. Bữa cơm chiều giản đơn trôi qua êm ả khi màn đêm buông xuống. Bữa ăn xong xuôi, bóng tối đã bao trùm lấy khu rừng vắng lặng. Dưới ánh điện hắt hiu, ba mẹ con quây quần bên thềm nghỉ ngơi. Cô xếp mấy bắp ngô khách cho vào xong đổ nước để chuẩn bị luộc. Nồi ngô được đặt chỉnh hình lên bếp than rực lửa xua đi cái lạnh. Cậu bé hào hứng cắn ngập răng bắp ngô thơm lừng ngọt lịm. Cô thoăn thoắt lật chở bắp ngô nướng xèo xèo trên than hồng rực. Bắp ngô nướng than cháy xém thoảng mùi thơm ngào ngạt phảng phất trong đêm. Dù bên ngoài tịch mịch, ánh điện chói chói vẫn sưởi ấm gia đình nhỏ.